Hello, hello, bonjour, bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi Tu YouTube Channel. Video ngày hôm nay là một video khoe của... Nếu như mà bạn nào mà mới xem lần đầu tiên cái video này của Phương Thi Thu ấy, chắc nghĩ trời ơi, con này đâu ra, nghĩ sao mà khoe của, không có cái gì mà khoe, đúng không? Nhưng mà các bạn mà đã theo dõi mình từ lâu rồi thì chắc chắn là ít nhiều gì cũng đoán ra được là tại sao thời gian gần đây chị suốt ngày ở Thụy Sĩ, chị đi về Thụy Sĩ nhiều quá. Rồi là mới đây nhất đó chính là em Nhẫn này đây mọi người. Thì đúng rồi, mình chính thức là đã hết thời gian độc thân. Nhưng mà rất tiếc là cái thời gian nào rồi, cuộc chơi nào thì cũng phải có hồi kết thúc thôi. Và cuối cùng thì cũng đã có một bạn đủ can đảm để đeo chiếc nhẫn này lên tay của mình. Và đó thì ngày hôm nay thì muốn chia sẻ với các bạn về cái cũng tiện thể chia sẻ luôn với các bạn cái kinh nghiệm mà mình chọn cái viên nhẫn này như thế nào, cái viên kim cương này như thế nào. Bởi thực ra là tất cả hầu như rất nhiều các bạn mà theo dõi Phương Thi Thu thì cũng hầu hết đều là dân soi đồ hiệu nhiều, chơi đồ hiệu nhiều, và hoặc là những cái dân mà rất là đam mê thời trang. Thì mình cũng là một người như thế. Nhưng mà sau này thì đến một cái tuổi nào đó, trước đây thì mình thực sự là mình không thích những cái đồ trang sức mà quá lóng lánh, quá nhóng nhánh. Thích đồ nhóng nhánh nha, nhưng mà không thích trang sức. Tại vì mình thấy cái trang sức nó hơi bị sến quá, nó hơi bị già, hơi bị người lớn. Nhưng mà sau này rồi thì mình lại thấy bắt đầu có cái sự đam mê với cả trang sức. Cái thời gian gần đây thì mình rất là đam mê kim cương, đam mê đá quý. Và mình bắt đầu tìm hiểu rất nhiều. Và mình nghĩ rằng là, mình tin rằng là hầu như các bạn nữ đến một lúc nào đó các bạn cũng sẽ đều mê những cái đó. Thực sự đấy là một cái sự gọi là tiến hóa bình thường của mỗi con người mỗi con người bình thường, ok. Nói thật là một cái người mà đeo cái nhẫn này vào tay mình là một người rất là dũng cảm. Bởi vì cái gì mình cũng thuộc dạng hơn một chút control freak, thành ra cái gì mình cũng biết trước. Và ngay cả khi mà anh ý bắt đầu hỏi đến cái chuyện tương lai xa hơn thì mình cũng đã chụp ngay là cái nhẫn nó phải như thế này. Thì mình nghĩ rằng là đối với rất nhiều bạn nữ thì có thể là sẽ là một cái bất ngờ dành cho các bạn. Nhưng mà mình thì mình đã chọn là không có cái bất ngờ về viên nhẫn, nhưng mà mình chọn là mình là người đi tìm viên nhẫn đó. Tất nhiên là cả hai cái hành trình là bọn mình là cả hai người, chứ không phải là một mình đi ra ngoài mua cái nhẫn rồi mang về. Tất nhiên là không phải, nếu thì không còn cái ý nghĩa gì của một chiếc nhẫn đính hôn nữa, đúng không mọi người? Tiện thể khoe luôn với các bạn, room tour cho các bạn cái ngôi nhà này. Thì ngôi nhà này thực sự là mình đã chuyển sang đây từ khá là lâu rồi, nhưng mà mình sẽ đi lại Paris nhiều hơn, mình sống ở Paris nhiều hơn. 2 tháng vừa qua mình ít làm việc hơn, bởi vì một phần là bởi vì mùa hè ở châu Âu thì nói chung là với những cái con lười như mình thì sẽ ít khi đi làm lắm. Mà thời tiết thì đẹp như này, người ta đi làm cả 12 tháng một năm cơ mà, chẳng lẽ 3 tháng nghỉ hè mà không có đi biển, không đi nghỉ hè thì rất là có lỗi với mẹ thiên nhiên, mọi người hiểu không? Hello mọi người, hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đến thăm nhà của mình ở Thụy Sĩ. Mình đặc biệt rất thích cái dạng cây bao phủ toàn bộ khu nhà này. Bây giờ mời mọi người vào thăm nhà mình nhé. Xin mời mọi người. Ngay cửa ra vào là sảnh chính, đi đến các phòng. Lối vào khá rộng cùng với việc trần cao, cho nên bọn mình đã đặt được một bức tranh ở đây để tạo một cái cảm giác giống như là đang đi vào một triển lãm nghệ thuật vậy. Ở đây thì là bức tường kỷ niệm. Ở đây mình lưu trí rất nhiều những kỷ niệm của bọn mình, và chung và riêng rất nhiều ở đây. Trong góc này là cái ghế mà mình rất là thích. Ở đây thì mình hay ngồi đây đọc sách. Nói chung là có rất nhiều chỗ để mình đọc sách, nhưng mà mình thích cái này. Đây là toàn cảnh phòng ăn nhà mình. Các bạn đã thấy những cái khung cảnh này ở trên các video Instagram và YouTube của mình rồi đúng không? Mình rất hay làm video ở đây, và đặc biệt là cái khung cửa nhìn ra vườn rất chill này. Còn đây thì mời các bạn vào phòng khách nhà mình nhé. Có 2 lối vào nha. Giờ không với nhau mình phải chia rẽ nó ra là phòng khách của mình. Đây, phòng khách đây. Phòng khách thì hơi bị tối hơn so với các phòng khác, bởi vì là ở đây ấy thì có một cái cây rất là to chắn cửa sổ rồi, thành ra ánh sáng không vào được nhiều. Bọn mình trang trí căn nhà này theo phong cách hiện đại tối giản. Tất cả các nội thất ở trong nhà đều là đồ sưu tầm. Bạn chồng tương lai thì có một cái sở thích đó là sưu tầm đồ nội thất, cho nên mỗi một vật dụng trong nhà đều có một câu chuyện riêng của nó. Còn đây nữa, các bạn có biết đây là cái gì không? Đây chính là một cái thùng phi di động mọi người ạ. Vừa để trang trí và bọn mình đựng rượu ở bên trong này mọi người.
Rồi mời các bạn tiếp tục room tour nhà mình nhé. Này thì các bạn quên mất không chỉ đây chính là phòng bếp của nhà mình. Thì nói thật với các bạn rằng là chưa bao giờ mình nghĩ căn bếp nhà mình sẽ luôn sạch sẽ như thế này. Nhưng mà đây là hậu quả của việc sống chung với một người ngăn nắp các bạn ạ. Còn đây chỉ là cái không gian phòng ngủ của mình. Thì không có việc nào rất là lo đâu. Là cái công việc tranh nữa mình sẽ thích. Cái bên này thì là cái giống như là cái nơi mà được các thể loại nhà máy giặt. Còn đây thì là phòng đón khách. Nếu mà mình có các bạn đến chơi thì sẽ ngủ ở phòng này. Và phòng này thì có một cái cửa sổ rất là yên tĩnh, mà còn yên tĩnh hơn cả phòng bọn mình nữa. Ở đây thì là phòng mình. Anh chồng mình thật sự trên bàn không có một bếp gần, không có cái gì cũng sạch sẽ ngăn nắp. Không đợi xong, không biết là sống đi trời đấy, là sống đi may mắn còn mình thì ngay cả cái phòng mình dịu. Ngay bên cạnh cái phòng này sử dụng nhiều nhất toilet. Rồi tiếp theo nữa thì mình có một cái phòng này là phòng nhà tắm. Phòng tắm này là phòng tắm mình sử dụng nhiều nhất, cái nơi mà có thể nói là một ngày 3-4 lần ở đây. Thì khá là rộng, mình rất thích. Có cả bồn tắm mình relaxing mỗi, rất là đơn giản thôi nhưng mà nó đầy đủ tiện nghi. Còn đây thì là phòng ngủ của bọn mình. Phòng ngủ thì nói chung là rất là đơn giản. Còn ở đây thì chắc là mọi người xem nhiều tập phục của mình biết rồi đúng không? Đây là những cái món đồ mình thấy rất là nice và ở đây hai món này mình đang đợi chờ nó auction nó lên giá của để dành. Phòng ngủ thì có lối ra thẳng ra vườn, lối ra vườn với mình nhé. Còn đây là một góc ngồi ở ngoài vườn nữa, thỉnh thoảng để ngồi uống nước ở đây. Còn đây chắc là khu vực đắt tiền nhất của ngôi nhà này, bởi vì là một cái vườn rất là rộng luôn. Tiếc một chút là nhà nằm ở ngay khu phố trung tâm cho nên là khá là ồn. Dù là thỉnh thoảng vẫn nghe thấy tiếng chim hót trong bụi mận gai nhưng mà vẫn bị ồn quá mọi người ạ. Còn bộ bàn ghế nhiều màu sắc này thì là chuẩn gu của mình nha mọi người. Đó, room tour nhà mình có nhiêu đây thôi đó mọi người ạ. Ước gì có thêm vài phòng nữa để cho các bạn xem nhưng mà hết rồi, chương trình room tour đến đây là hết rồi. Vừa rồi thì các bạn vừa mới chiêm ngưỡng cái không gian của nhà bọn mình đúng không? Thì cái căn nhà này là một cái căn nhà thực sự là cái vị trí của nó rất rất đẹp luôn mọi người ạ. Nó ở ngay mặt đường nữa. Và cái đường mình đang ngồi này, tức là song song cái đường mà mình đang ngồi ấy, thì nó thực sự là một cái con đường mà có giá mắc nhất Geneva. Mỗi một căn hộ của nó thì cả đến hơn chục triệu đô cơ. Còn căn nhà này của mình thì mình cũng chia sẻ luôn với các bạn là khoảng tầm 4 triệu đô. Thì với cả toàn bộ nội thất ở bên trong thì cũng ngang ngửa 4,5 triệu gì đấy, thì rất là mắc luôn. Nhưng mà không là gì so với cả cái căn nhà chỉ xích thêm một con đường nữa thôi mọi người. Nhưng mà nó có một cái điểm trừ, mà cái điểm trừ này là một trừ duy nhất của cái căn nhà này. Đó chính là ở đây các bạn thấy có rất nhiều cây cối mà nó lại ở tầng 1 nữa, cho nên là nó không có nhiều ánh sáng. Và hơn nữa thì nó là ở mặt đường. Nó ở mặt đường mà rất là tiện luôn. Thành ra là cuối cùng bọn mình đành phải hy sinh cái vườn rất là xinh xẻo này để chuyển đến một cái căn nhà có balcony nhưng mà ở tầng 3, cho nên là ánh sáng rất là nhiều. Trong một cái thời gian rất là ngắn nữa thôi, mình không biết chính xác là bao giờ bọn mình sẽ chuyển sang khu nhà mới. Lý do vì sao? Bởi vì cái căn nhà này bọn mình sẽ chuyển nó thành cái văn phòng luật sư dành cho chồng tương lai của mình. Vẫn là chồng tương lai nhưng mọi người vẫn chưa là đám cưới nhá. Đám cưới thì sẽ khoe với các bạn. Hiện tại thì căn nhà này thì đang sửa, mình sẽ cho các bạn xem cái hình ảnh của cái căn nhà mình đang sửa. Còn quay trở lại với câu chuyện chính của ngày hôm nay, đó chính là cái viên kim cương này. Đây không phải là một cái viên kim cương quá to, quá mắc tiền. Hôm trước bọn mình có đi định giá với cả insurance của bọn mình, là cái bên này thì cái gì cũng bảo hiểm hết. Nói chung đất nước có bảo hiểm và tài chính mà mọi người. Tất cả những cái vật dụng của mình đều có bảo hiểm. Thì họ có định giá cái nhẫn này của mình là 19.000 euro Thụy Sĩ, franc Thụy Sĩ. Thì mình nghĩ rằng là các bạn có thể có khả năng tìm được cái giá rẻ hơn, bởi vì mỗi một viên kim cương có một cái giá trị riêng của nó, không thể nói là đắt hay rẻ được. Mỗi một viên kim cương nó sẽ rất là khác. Các bạn có thể áng chừng thôi là có thể là nó sẽ rẻ hơn đoạn này, rẻ hơn một chút. Và hai nữa là nếu như mà các bạn mua trực tiếp nó từ cái gọi là bán buôn thì nó sẽ rẻ hơn, bởi vì mỗi một cái trung gian mà mọi người mua được qua một cái trung gian thì mọi người phải tính thêm tiền. Đấy là chuyện bình thường đúng không? Có thêm một cái câu chuyện nữa về cái câu chuyện design. Cái hành trình mà mình tìm được cái viên kim cương như ý ấy, nó thực sự là không đơn giản một chút nào các bạn ạ. Đầu tiên ấy thì mình phải có rất nhiều cái kiến thức để tìm một cái viên kim cương như ý của mình, là mình được tặng thật. Tức là mọi người biết là nếu mà sau này là chồng của mình thì
cái gì mình cũng phải tính toán đúng không? Thì mình nghĩ là như vậy thì mình thấy rằng là mình cũng không muốn là anh ấy phải tốn quá nhiều tiền để mua một cái viên kim cương nó bị mắc, thành ra là mình bắt buộc phải tự mình là người đi kiếm cái viên đó, và nó phải đúng vị ý mình nữa. Là một cái nhẫn đính hôn thì cái nhẫn này cùng với cả cái nhẫn cưới ấy, thì là cái nhẫn mà các bạn sẽ đeo gần như suốt cuộc đời, kể cả đến lúc mà chia tay. Thôi đừng nói thế, trộm vía. Nó phải là cái viên mà bạn phải thì ưng ý, các bạn hiểu không? Và nhất là mình là một cái người mà không thích những cái gì mà nó quá classic. Tất cả những cái viên kim cương mà tất cả những cái nhẫn ấy, đính hôn ấy thì mình đều không thích, bởi vì nó bị bánh bèo quá, nó bị sến quá, mình không thích cái điều đó. Thế thì dẫn đến câu chuyện là cái form nhẫn phải là cái form nhẫn mà nó classic, mình có thể đeo được suốt cuộc đời của mình. Thay đổi tuổi tác đi nữa mình cũng không bị chán nó, các bạn hiểu không? Hai nữa là sao? Nó phải là một cái viên kim cương mà mình cảm thấy hợp với nó. Nhưng mọi người cứ nói là phong thủy thế này thế kia, thực sự mình cũng không phải là người quá tín đâu, nhưng mà mình thấy là nó cũng hợp lý. Bởi vì bạn phải đeo nó được mỗi ngày thường xuyên cơ thì nó mới có giá trị. Cái viên kim cương mà nó quá là classic thì nó sẽ không phù hợp với tất cả những cái món đồ của mình. Thành ra là nó phải là một cái viên kim cương nó phải có một chút gì đấy fashionable. Mình đã bắt đầu bằng cái phương án là chọn viên, tức là chọn hình dáng của cái viên kim cương. Thì ở đây mình sẽ cho các bạn thấy là có rất nhiều các cái form dáng kim cương, nhưng hầu như so với cả cái nhẫn fiancé là cái nhẫn đính hôn ấy, thì nó sẽ có dáng, có những cái dáng mà classic ấy, giống như là dáng brillant là dáng tròn như thế này, rồi là dáng vuông là dáng princess, rồi có dáng coussin emerald thì nó là hình chữ nhật. Coussin thì nó có các cái cạnh ở bên cạnh một tí thì nó sẽ mềm mại hơn, trông nó dày hơn và hình oval. Hầu như mình thích nhất là cái size và cái form dáng là cái form hình vuông là form princess, tại vì trông nó rất là yêu kiều. Tuy nhiên các bạn ạ, cái vấn đề ở chỗ là cái form princess ấy, thì các bạn muốn để có một cái viên nhẫn đẹp thì các bạn phải có một cái viên nhẫn rất là to. Mà viên nhẫn to thì mình sẽ đi đến cái 4C để lựa chọn viên kim cương tiếp theo. Thì viên kim cương to có nghĩa là nó đắt, mà đắt thì nó lại quá mức so với cả cái túi tiền của bọn mình, thì bọn mình lại thích rằng là thà là cái tiền đấy để dành ăn chơi nhảy múa hoặc là để dành làm đám cưới còn vui hơn, đúng không? Thế thì cuối cùng mình lại phải từ bỏ cái ý định là một cái viên vuông, bởi vì nếu mà cái budget mà bọn mình đưa ra ấy, thì cái viên vuông nó chỉ được một cái viên vuông rất là nhỏ thôi, mà mình thì thích to đấy, cái gì của mình cũng phải to lên, ví dụ cái vòng này cũng phải vòng to chẳng hạn, ví dụ thế. Thế là cuối cùng mình phải chọn một cái phương án khác. Thứ hai nữa là các cái phương án hình chữ nhật và hình vuông ấy thì nó có bị một cái vấn đề, đấy là nó không có nhiều nhát cắt, thì nó không nhóng nhánh bằng cái viên hình tròn. Cái form ấy, cái form dáng mà cho được các bạn cái vẻ đẹp nhóng nhánh nhất của viên kim cương đấy chính là hình tròn như thế này. Ở đây thì các bạn không nhìn rõ cái viên của mình là hình tròn đâu. Lý do vì sao? Bởi vì mình đã chọn cái form của đế nhẫn. Cái này là do cái thiết kế của bọn mình. Mình đã nói với cả anh designer là em muốn nó phải giống như nó là hình tròn, nhưng em muốn nó phải giống ra hình vuông cơ. Anh bảo tao chưa thấy cái đứa nào nó bất ngờ như mày. Và không, đúng rồi, bởi vì nếu như một cái hình vuông như thế này thì nó sẽ giá cao hơn rất nhiều so với cả một cái hình tròn. Thì cái này nếu như các bạn đi sâu tìm hiểu về kim cương bạn sẽ hiểu điều đó. Thì sẽ phải có 4 cái đặc điểm để chọn một viên kim cương. Thì hầu như mình thấy là các bạn tìm viên kim cương bạn sẽ nghĩ ngay đầu tiên đến chuyện là viên kim cương nó phải thế này, phải thế kia. Nhưng mà theo mình ý, thì mình phải nghĩ đầu tiên đấy là cái mục đích của cái viên kim cương đó để làm gì. Ví dụ như của mình là rất rõ ràng, đấy là nhẫn đính hôn thì nó phải có những cái form như này. Để mà kiếm được một cái nhẫn đính hôn nó phù hợp với mình nó rất là khó luôn đấy các bạn. Cái này là cái quan trọng. Thì đầu tiên các bạn phải biết chắc là bạn muốn làm gì đã. Có 2 cái trường phái để chọn một cái viên kim cương cho mình. Đó là thấy một cái viên kim cương nó tức là vì cái viên đó mà mình mua, 2 là vì cái mục đích của mình mà mình tìm một viên kim cương, thì nó có 2 cái trường phái. Sau đó chính là mọi người để ý nhiều nhất, đấy chính là cái cân nặng, là cái carat của cái viên kim cương. Thường thì một cái viên kim cương, hay là họ tiếng miền Nam gọi là cái hột xoàng ấy, mà nó có cái cân nặng là 1 carat thì nó sẽ tương ứng với cái bề mặt, cái bề rộng của cái viên đá. Một cái viên hột xoàn
là khoảng tầm 6mm, 6.0 hoặc 6.1. Viên đá nó càng nặng thì cái bề mặt của nó càng to. Tiếp theo đó thì mình sẽ nhắc đến đấy là cái nhát cắt. Thì có những cái nhát cắt nó thẳng xuống như thế này thì nó rất là y thoát. Thì rõ ràng là một viên kim cương 1 carat nhưng nó sẽ nặng hơn, nhưng là cái bề mặt của nó bé hơn rất là nhiều so với cả một cái viên mà vết cắt vừa đủ, không đủ độ sâu quá. Và chắc chắn là cái video này cũng chỉ là cái video đầu tiên mà mình tóm tắt lại thôi, chứ còn có thể là mình sẽ sau cái thời gian mà chơi nhiều hơn thì mình có thể sẽ làm thêm nhiều video nữa. Và nếu như mà các bạn có những cái kinh nghiệm khác nữa thì các bạn nhớ comment phía bên dưới cho mọi người cùng chia sẻ, cùng biết nhé, để các bạn có thể cùng lớn lên với cả Chi Thu trong những cái đam mê về đồ xa xỉ phẩm. Đấy, thì tiếp theo đấy là mình muốn nói đến đấy chính là color. Đấy là cái C tiếp theo là C color. Thì cái color này có gọi là màu sắc. Thì màu sắc ở đây nó bắt đầu từ D đến Z. Thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ bắt đầu từ D là cái nước mà trắng nhất, sau đó đến Z hay là Y dài ấy, thì là nó sẽ là vàng nhất cho cái màu của kim cương, thì nó sẽ chuyển sang một cái viên kim cương màu. Ngoài ra thì mình muốn chú thích thêm là về cái kim cương màu ấy thì nó còn có rất nhiều những cái loại kim cương màu khác nữa. Ví dụ như màu nâu đây, mình để trên cái hình ảnh cho các bạn thấy là màu orange. Thì khi mà nó vào ánh sáng nó có rất nhiều màu thay đổi. Thì mình có để trên một số đây là những cái viên mà nó rất chi là hiếm. Thì mình có cơ hội tiếp xúc với nó thì mình cũng để trên cái trang bán hàng của mình. Và các bạn biết rằng là mình bán hàng là để vui nhé mọi người. Thực sự là để phục vụ cái đam mê của mình thôi, đam mê chơi đồ của mình thôi, chứ không phải chơi đồ hiệu, chứ không phải chơi đồ. Thì chứ không phải là thực sự là mình để giá rất là, thực sự so với cả rất nhiều khách của mình đều nói là chị bán giá tốt thế. Thì bởi vì mỗi người sẽ có một cái giá khác nhau. Giá của mình đúng là sẽ đắt với người thấy đắt, bởi vì thực sự có những món đồ mình thấy khó mua thì mình thấy rất là đắt, nhưng mà đa phần đều là mình mua được từ không phải qua một cái reseller hay một cái trung gian nào cả, thì đương nhiên là cái giá của mình sẽ tốt hơn rất nhiều cho các bạn mà reseller, đúng không? Trong cái quá trình mà mình đi tìm cái viên kim cương của cuộc đời mình thì mình cũng đã thấy rất nhiều cái viên kim cương khác mà mình rất là mê và mình mua, nhưng mà mình không có đủ khả năng để mua, hoặc là mình chưa có nhu cầu để mua bây giờ. Thì mình cũng post lên để cho các bạn thấy. Thì đó là có rất nhiều những cái loại màu kim cương khác nữa, chứ không phải là chỉ có mỗi một kim cương trắng hoặc là vàng đâu mọi người ạ. Thì vàng chẳng qua là do cái nước của nó thôi. Nhưng khi mà mọi người tìm đến cái nước ấy, mà mọi người thường chỉ có là dừng lại ở cái nước thôi, là color nó phải như này. Nhưng các bạn quên mất một điều rằng là nó còn có cái độ phản quang của nó, gọi là fluorescence. Thì đây là cái độ phản quang của nó. Thì độ phản quang của nước D mà nó đi từ xanh cho đến medium cho đến trắng tinh ấy, là non ấy, thì nó khác nhau rất nhiều. Và ngược lại, nếu như một cái viên kim cương mà màu vàng, ánh vàng, tức là cỡ khoảng nước Y hay nước Z ấy, mà có cái độ phản chiếu màu xanh đậm, thì các bạn lại cho được một cái viên kim cương rất là đẹp và đắt tiền hơn là cái fluorescence non, hiểu không? Ngược lại với những cái nước màu trắng như là nước D và nước E và nước F ấy, thì cái độ non nó càng nhiều thì cái viên nó càng trắng. Ở đây thì mình có cái viên của mình là một cái medium, màu medium. Tại vì sao? Bởi vì mình thấy đối với mình nó chỉ là do cái gu thôi. Thì tức là cái độ phản quang này ấy, nó sẽ nhìn rõ nhất khi mà các bạn đi vào trong hộp đêm, thì cái viên kim cương của bạn sẽ trở thành màu xanh. Mình có dùng cái từ màu xanh để cho các bạn dễ tưởng tượng, nhưng thực sự với mắt thường thì các bạn sẽ không thể nhìn thấy nó là màu gì. Và thực sự mà nói thì nó chỉ do cái gu của mỗi người thôi. Ví dụ như ở khu vực châu Phi chẳng hạn, thì họ lại rất là mê cái độ phản quang mà very strong, mà nhất là với cả nước D. Thì càng nước D thì họ càng thích cái fluorescence này cao hơn rất là nhiều. Còn ở khu vực châu Á thì mình sẽ thích nó phải là non. Đấy, thì nó là tùy vào cái gu của mỗi người thôi. Và cái giá trị của viên kim cương cũng thay đổi rất nhiều. Thì nó có cái VVS1, VVS2, thì cái này nó giống như là nó là very very good hoặc là very good cho cái độ trong của cái viên đá. Thì mình thấy là thực sự mà nói, mình thấy là cái chỉ số này nó cũng kiểu không quá mức, nó không quá mức sức nặng đối với cả bản thân mình nói riêng nhá. Nhưng mà tuy nhiên là với một cái viên đá thì nó sẽ cái độ mà VVS1 ấy, tức là hầu như là không có một cái lỗi lầm gì về sự trong trẻo ấy, không có một cái vết gì ấy, thì nó sẽ có giá cao hơn. Tuy nhiên các bạn phải biết rằng là nó phụ thuộc rất nhiều. Ví dụ như một viên mà có color là color D ấy, màu D ấy, và cái độ trong của nó là VSD ấy,
VS2 ấy, thì có khi nó còn rẻ hơn là cái viên có nước E ấy, mà lại có VVS1 mọi người ạ. Thì tất nhiên là cùng một cái size là 1 carat nha mọi người. Đấy thì nó có rất nhiều những cái thông tin, những cái đặc điểm, những cái chi tiết mà nó làm cho cái giá trị của viên kim cương nó khác đi rất là nhiều. Và tất nhiên là kim cương ở đâu đi nữa thì các bạn nên nhớ một điều rằng là các bạn nên mua những cái kim cương, viên kim cương với cả chứng chỉ GER. Tại sao? Tại vì nếu mà không có nguồn gốc ấy, thì cái viên kim cương của bạn nó chẳng khác gì cái viên sỏi này đâu. Nên đừng có ham rẻ mà cuối cùng lại mất cả chì lẫn chài, mọi người hiểu không? Tiếp nữa thì giải thích cái giá trị của cái viên kim cương nó đắt tiền như thế nào, thì thực ra lúc đầu ấy thì bọn mình đã đi thăm rất nhiều các cái rất nhiều những cái brand lớn về kim cương, về nhẫn cưới, về nói chung là đầy đủ rồi. Nhưng sau này thì mình thực sự là vì mình không kiếm được một cái mẫu nào mà mình thấy ưng ý, thì cuối cùng mình bắt buộc mình phải tự chế kiểu vậy ấy. Chứ còn thực sự mà nói, ở trong kim cương nó cũng giống như ở trong thế giới đồ hiệu vậy. Bởi vì tất cả những cái gì tốt nhất, đẹp nhất thì các cái thương hiệu lớn, ví dụ như là Dior hay Chanel, họ cũng lấy những cái chất liệu tốt nhất để sản xuất những cái bộ sưu tập của họ, đúng không? Thì ở trong viên kim cương cũng thế, tất cả những cái thương hiệu giống như là Van Cleef hay là Cartier hay là Chopard, Tiffany thì họ cũng sẽ chọn những cái viên, những cái chất lượng, những cái viên kim cương on top. Thì vì trong cái marché ấy, tức là cái market của kim cương nó có rất nhiều loại. Tức là có những cái ông lớn mà người ta bỏ tiền ra, người ta mua một loạt luôn, tức là vừa tìm được về cái mua luôn. Thì tất nhiên là họ sẽ có cái khả năng được chọn những cái viên tốt hơn, chất lượng xịn hơn rất là nhiều. Ví dụ như có rất nhiều hãng người ta từ chối những cái viên kim cương nước F trở đi, tức là họ chỉ có bán nước kim cương nước D và nước E thôi. Còn những cái viên khác là họ không có bán nữa, bởi vì họ nghĩ là ở đấy nó không xứng đáng với danh hiệu của họ, với cái thương hiệu của họ. Thì đó cũng là một cái trong những cái đặc điểm, thì nó làm cho cái giá trị của cái sản phẩm mắc hơn rất là nhiều. Tức là cùng một cái nhẫn như thế này, bề mặt như này mà tại sao nó lại đắt hơn là với cả việc, ví dụ như mình tin chắc với các bạn rằng là cái viên này của mình ở trong một cái branded khác thì nó sẽ có giá cao hơn rất nhiều, thậm chí gấp đôi. Nhưng đấy là đơn giản thôi, bởi vì nó có cái giá trị của designer, của cái design của sản phẩm, rồi có giá trị của thương hiệu, cũng giống như thương hiệu thời trang thế thôi, đồ hiệu thế thôi. Ngoài ra ấy, thì mình nói thật với các bạn là mình là cái người mà thực sự muốn làm cái gì, thích cái gì là tìm hiểu từ đầu đến cuối. Và mình có khả năng, chắc chắn là có khả năng hơn rất nhiều các bạn ở đây, là khả năng và điều kiện nhá, có thể chạm tới được những cái viên kim cương hay những cái món sản phẩm với cái giá tốt nhất, ở trong một cái chất lượng tốt nhất. Bởi vì là tất nhiên làm nghề nào ăn nghề đấy, mình làm trong cái đồ luxury này từ bao nhiêu năm nay rồi, chẳng lẽ mối quan hệ của mình là không thể nào mà giúp mình được hay sao, đúng không? Và mình đã từng đi tận Bỉ để tìm những cái và những cái gọi là ổ bán kim cương của họ, rồi là về Paris, rồi là về thậm chí về Việt Nam mình cũng đã search rất là nhiều những cái nơi mà các gọi là bán buôn về kim cương ấy. Thì mình hiểu ra một điều rằng là mỗi một cái nơi, mỗi một cái viên nó đều có cái giá trị của nó, sắc sắn, các bạn đừng có ham rẻ. Mình thấy có rất nhiều người bán nói là kim cương thiên nhiên với giá mười mấy triệu, 20 triệu. Không phải là các bạn cứ cố phải có một cái viên kim cương để cho nó có một cái viên kim cương các bạn ạ. Theo mình thì nếu như đã đầu tư thì nên đầu tư cho nó đàng hoàng, chứ nhỏ nhặt quá nó cũng hơi phí đi, mình nói thật đấy. Thì đấy là cũng là một số những cái chia sẻ của mình. Ôi giời ơi, nóng quá. Về cái hành trình đi tìm cái viên này. Tiện thể hôm qua cái video này thì mình cũng muốn chia sẻ và động viên các bạn đã theo Phương Thị Thu từ rất lâu. Đó là ế không phải là bởi vì mình ế thật sự nha, là chẳng qua vì mình đang ở trong tư thế chọn một cái người phù hợp với mình thôi. Và các bạn cứ tự tin lên, bởi vì đến như Phương Thị Thu mà còn lấy được chồng nữa thì chắc chắn là các bạn sẽ lấy được rồi, nên đừng có lo. Ok, còn video này thì xin phép kết thúc tại đây. Chắc sẽ là một cái video rất là dài, nhưng mà ít ra thì mình cũng chia sẻ được với các bạn những cái update được với các bạn những cái câu chuyện mới của mình. Nó cũng, mình nghĩ cũng là những cái câu chuyện hay ho và nó khá là positive. Và ngoài ra thì đây cũng là một cái đam mê mới của mình. Nếu như mà các bạn thích thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn về cái đam mê này nhiều hơn. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này, và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip sắp tới.
Bisous, bisous, bisous.